không vừa bất kỳ ai không phải là làm và hậu quả của chiến tranh Mỹ gây ra thì đến bây giờ và đến nhân dân Việt Nam. Nhưng mà thông qua việc đấu tranh giành độc lập, chúng ta có thể thấy người Việt Nam rất là kiên cường bất khuất, nên một tinh thần đáng cho cả thế giới nể phục. Bởi vì từ Việt Nam, một đất nước nhỏ bé, lại có thể chiến thắng quốc gia cường đại đế quốc Mỹ với vũ khí quân sự tiên tiến. Và đến bây giờ nhân dân Việt Nam vẫn đang thể hiện tinh thần bất khuất qua việc đấu tranh chống lại số phận của mình do hậu quả của chiến tranh đế quốc Mỹ để lại. Và là một người dân Việt Nam